Xin chào mừng toàn thể quý vị bạn quay trở lại với kênh Bà Hồng Audio. Trước màn hình chúng ta là cặp loa JBL4343B, hàng tuyển chọn đẹp Bà Hồng Audio giao lưu cùng với mọi người. Đây là mẫu loa được bên em lựa chọn rất là kỹ càng trên rất nhiều các cái cặp loa. Bên em lựa chọn ra cặp loa đẹp này để giao lưu cùng với mọi người. Cặp loa này thì có cân nặng là 84 kg, chính xác là 83,9 và có chiều cao là 1m05, chiều rộng là 63,5, chiều sâu là 43,5. Độ nhạy là 93 dB, trở kháng là 8 ohm và công suất là 75W. Cặp loa này thì giải tần từ 35Hz tới 20kHz, sử dụng cấu trúc là 4 loa 4 đường tiếng, trong đó thì một loa bát 40cm màng giấy gân mút đó, và một loa trung 25cm màng giấy gân mút, một loa chép kèn ở phía bên trên đó, và một loa siêu chép ở phía bên cạnh trên nữa. Kèm theo đó là có 3 tinh chỉnh cho dải cao, một tinh chỉnh cho ultra 2, tức là cái dải siêu chép thì ở phía bên góc bên trái đây. Đó. Và đây là cái mẫu loa studio. Chính vì vậy thì cái độ chính xác của nó rất là cao. 3 dải cân đối, cân bằng và dải trầm của cặp loa này thì nó rất hay, sâu, ấm. Và trong đó thì có trung và chép cũng đều rất là tuyệt vời. Cặp loa này thì được bên em tuyển chọn rất là kỹ. Xin mời quý vị bạn chúng ta cùng theo dõi chi tiết về cặp loa này. Xin mời quý vị bạn xem nốt cạnh còn lại của cặp loa JBL4343B. Và em đã quay chi tiết tất cả góc cạnh của cặp loa này cũng như là tuyến loa. Anh chị em nào có nhu cầu xin mời liên hệ trực tiếp với Bá Hùng theo số điện thoại 0978 263 263. Mức giá là 85 triệu bao ship cho anh em trên toàn quốc. Đương nhiên nếu như anh em ở gần thì em sẽ có giảm để giao lưu cùng với mọi người. Hãy liên hệ với em để có mức giá tốt nhất. Vào lĩnh rồi lành xa cuộc vui, ngày nào toàn câu gian dối, tôi mãi chưa quên lời ai nói yêu tôi rồi mà lòng người thường hay thay đổi. Đời linh còn nghĩ gì, ước mơ làm chi, một lần buồn chưa bối xóa, quê cũ khi bao tình tôi mến, đêm trăng rồng mộng ngày hiền hòa bên mái tranh.
lòng này thương thương nhớ bầu trời xanh lơ. Đêm đêm chỉ mong bên trời vầng trăng xé đôi vẫn im hình bóng muôn người xa xôi cánh chim tung trời hồ vùng mây tìm về trong hơi áo ấm gợi niềm.